Xong rồi cô kêu mình là xong đúng với tính đi, xong đúng với tính đi. Cùng cuối tuần đó luôn xảy ra chuyện đó thì học phụ huynh má em lên tới số luôn. Khám bác sĩ để chữa bệnh BD. Bệnh BD nha mọi người. ông ấy bảo em không giống một con người, không giống một con người. Chào mọi người, mình là Naki Còn mình là Miwan. và chào mừng mọi người đã đến với Gay Talk. Đây là một series mà tụi mình sẽ tìm kiếm và trò chuyện với những bạn gay influencer nổi bật của Gen Z. Đó có thể là một hiện tượng mạng, một nghệ sĩ hoặc một content creator. Ok, và bây giờ thì let's talk about gay. Và khách mời của Gay Talk ngày hôm nay sẽ là Một tiktoker sở hữu vòng 3 siêu náo loạn ở thị trường tiktok. Đó chính là Nem Phạm. Mình chính là Nem Phạm Tích Bự. Mình 18 tuổi và đến từ Thái Bình. Và ngày hôm nay mình rất là vui vì được góp mặt trong chương trình Gay Talk. Trước khi đến với Gay Talk thì chúng ta sẽ đi qua Gay Check, tức là 10 fact về Nam Phạm. Bây giờ anh và Quân sẽ đọc những cái câu hỏi và em sẽ trả lời thật là nhanh. Chỉ cần yes và no thôi. Em chuẩn bị chưa? Ok. Ok, bắt đầu nha. Câu thứ nhất, Nem Phạm là top. Yes, mình là top. Gì hả? Em là Mọi người đừng có bất ngờ như vậy. Mình có thể eo lả nha mọi người, nhưng mà mình vẫn là top nha. Mình vẫn có thể làm boss với một số người luôn, nói chung là mình rất là đa dạng. Nhưng mà ý mình muốn nói ở đây là chúng ta không nên chỉ tính hóa mối quan hệ đồng tính làm gì á. Không phải ai eo lả cũng sẽ nằm dưới đâu mọi người, cũng tiền người đó mà. Nice. Wow, top. Ok. Nem Phạm từng lắc đít ở nơi công cộng hay chưa? Yes, rất là nhiều lần. Rất là nhiều lần, đặc biệt là trên trường. Mình rất là hay nhảy quá ở hành lang của trường, mọi người sao ai cũng nhìn, nói chung là quen. From the top, make it drop. That's some wet. That's some wet. And I get a bucket and a mop. That's some wet. That's some wet. Kiểu Cardi B, Nicki Minaj. Ok. Wow. Nem Phạm từng thích con gái. Không biết thời lớp 4 cũng thích một bạn mà chắc không chưa tới thích kiểu năm nữa, chắc cũng chưa thích bạn bè thôi. Trời ơi, ai cũng tự chơi thẳng mà ra hết hả? Tiếp tục, Nem Phạm có từng crush trai thẳng hay là chưa? No, không dám. Cha hẳn chỉ làm bạn thôi chứ không làm yêu được. Yêu. Vậy thì anh hỏi tiếp nha. Em có từng muốn trở lại làm chơi thẳng không? Cảm ơn. Có. Làm BD vui nó không thẳng lại. Nó đừng phải bọn. Nem Phạm đã từng bao giờ có trai khen siêu vòng 3 của Nem Phạm chưa? Người ta mê mệt luôn á. Rồi, đa số là mấy anh cha hẳn ở công viên mà mình tập trung với mọi người. Mang tay hàng khách vòng 3 của tôi. Nem Phạm muốn yêu trai có siêu vòng 3 như mình. Vừa có vừa không. Nhưng mà trong một mối quan hệ thì mình muốn là mình là người có đích bự nhất thôi. Tại nếu mà cả hai cùng đích bự mình sẽ không quan biệt. Vui nữa ha. Tiếp tục, Nem Phạm đã từng crush 5 anh cùng một lúc. Ủa? Nem Phạm đã từng bao giờ khóc vì bị kỳ thị hay chưa? Lúc đó mình mới chuyển trường từ Tân Bình xuống Gò Vấp học thì mấy đứa nhóc ở Gò Vấp thì nó cứ chọc mình BD hoài mọi người, không hiểu sao không nha. Mà bị chọc nhiều nó cũng khóc chứ bộ, nhưng mà quen nè, giờ đứa này chọc mình cắn lại luôn. Thì sau trò chơi vừa rồi chúng ta sẽ tiến tới phần tiếp theo là phần hiểu rõ hơn về Nem Phạm. Ok. Rồi bây giờ em trả lời cho anh câu hỏi 1 nè. Em có thể chia sẻ cho anh và mọi người biết được rằng cái thời điểm nào em nhận ra được mình thích con trai và lúc đó em come out với gia đình em như thế nào không? Thì năm đó là lớp 2, mình đang coi TV thì TV phát quảng cáo búp bê, mình coi chúng quảng cáo búp bê xong cái rồi mình muốn bi cho mình làm BD. Ủa sao? Đơn giản vậy thôi. Ủa? Lúc đó là hình như năm 8 phải, mình qua nhà má mình chơi, sau cái đang nói chuyện cái má mình hỏi mình là má thích con trai hả? Đúng, xong mình nói má đúng rồi má, con BD. Trời ơi. Ủa mà sao em gan dữ vậy ta? Rồi mình cái má mình chở mình về nhà, mình đi tắm, cái má gọi điện cho ba mình kêu mình BD luôn. Ủa? Hơi khó hiểu nha mọi người, tại má mình không ao hộ mình luôn chứ lúc mình đang tắm. Nói chung là khá là dễ chấp nhận một thằng. Mà anh thấy kiểu như là mẹ của em thương em dữ luôn á, vậy là mẹ em cũng ủng hộ em như thế nào? Kiểu là nói hộ cho em thôi hay sao? Má mình thì cũng rất là chịu chơi, rất là chịu mình luôn. Chắc tại ba má mình ly dị nhau
hồi mình còn nhỏ là má mình lúc nào cũng muốn bù đắp cho mình mọi người, đặc biệt là má mình rất là hay mua đi chơi cho mình búp bê. Hồi đó mình mua như cũng chục con là Lucy, hồi đó mỗi con là 199.000 á, rồi mình mua cả 4 con búp bê Ori. Mọi người biết là hồi không mười mấy á thì búp bê Ori đắt chứ bộ, con tốn 200 300 mấy á, chứ là mẹ mình còn tốn khá là nhiều tiền, chắc chỉ có mấy triệu bạc cho mình mua đi chơi thôi. Hồi là lớp 2 lúc đó mình đang đi trường, cái tiền với má mình tự sinh nhật bất ngờ cho mình, bất ngờ vãi, rất là bất ngờ luôn á mọi người. Nói chung là má mình rất là thương mình yêu má. Ủa mà vậy là đáng yêu rồi đó, vậy là mẹ em kiểu đồng cảm với em rồi. Chứ gia đình anh á là hồi đó là kiểu như lúc mà anh chưa nói luôn nha, là gia đình anh cũng là tự nhắc tới cho anh hiểu luôn, là gắt rồi. Xong lúc đó anh cũng sợ, xong sau đó là nhà anh lại kêu là anh sau này chắc là phải có cái son nữa, tại lúc đó là anh kiểu hơi nhẹ nhàng rồi nọ. Xong nhà anh kêu là thằng này chắc sau này có cái son nữa, là lúc đó anh lại tăng một level sợ lên nữa nha. Xong cái gần nhà hàng xóm của anh cái có một cái thằng kia nó cũng dịu dẹo á, xong nhà anh kêu là mày giống thằng này nữa là mày chết với tao, là lúc đó anh đúng sợ luôn á, chứ không có ai ôm anh được chứ không vậy đâu. Vậy là cũng có bố anh cũng kiểu như là lúc mà anh come out xong cái bố anh cũng kiểu cảm thấy kiểu cứ không chắc là mình là gay hay không á, xong bố anh cứ kêu là không sao đâu, đến năm 18 tuổi lúc đó thì mới là lúc mà con biết chắc được là mình có gay hay không, nên là bố anh cứ kiểu như là 50 kiểu vậy. Tiếp theo thì kiểu như là anh thấy theo anh thôi nha, thì anh thấy LGBT trong trường á vẫn chưa được chấp nhận hoàn toàn, nhất là thầy cô luôn. Thì cái lúc mà em đi học em có bị cản trở gì không, có bị ghét gì không? Đụng trúng mặt đây nè. Từ từ làm gì làm, bóc ai phải khoe học bạ đó trước. Mọi người mình lát học bạ nhưng mọi người mình mới dám kể chuyện ra chứ mình sợ tốt á. Nếu là gay thì ở trong trường thì cũng kiểu cũng bình thường, nếu mà kiểu gây lộ thì chắc chắn sẽ bị thầy cô để ý, đặc biệt là mấy cái cô mà kiểu khó tính á. Mình sẽ kể câu chuyện của mình cho mọi người. Thì hôm đó là hôm mình học thì tiết quốc phòng, thì thầy quốc phòng đi chơi với khối 10 rồi, nên là tí đó mình thành tiết tự do, hay là lớp mình đi chơi, lớp mình chơi xung quanh thôi. Thì mình cũng lấy điện thoại ra mình quay TikTok lát đích, thì tất nhiên rồi, tự do mà đâu ai cấm đâu đúng không. Thì đó mình có đeo 2 cái bông trên đầu, dễ thương đó mọi người, 2 cái bông trên đầu rất là dễ thương luôn. Nhưng mà mình đang quay rất là vui thì cô khó quắt mình đằng sau á, kêu mình tụi mình quay trở lại, thì cô kêu là đưa cô 2 cái bông đi. Rồi mình rất là thắc mắc hỏi sao là ủa còn mắc gì lấy 2 cái bông ta, thì con lấy xong cô kêu á cô sẽ tịch thu. Mình tính kêu cô ơi trả lại đi, con sẽ xin lỗi con làm mình kỷ niệm sau, nhưng mà cô không chịu. Cô bắt biết là cô bắt mình là phải tránh xa cô 2 mét. Trời ơi, chỗ gì đó mọi người, trời ơi thật luôn, cô kêu là tránh xa cô 2 mét. 2 mét. Mình tao đã biết lỗi á, thì mình cũng cách xa cô 2 mét, xong mình cứ quỳ xuống luôn. Xong đó là cô kêu mình là xong đúng với tính đi, xong đúng với tính đi. Trời đất. Mình nghe xong mình rất là sốc, bởi vì mình không tin là cái năm 2020 vẫn có người nói cái câu này được. Cô hiệu phó kêu đó là không có con trai nào trên đời lại buộc tóc như thế cả. Sau đó mình kêu cô là cô ơi bây giờ mà hết mình nặng rồi, con trai buộc tóc hay không nó cũng không liên quan tới việc học hành gì á. Nó vậy á, em nói chuyện rất là bình tĩnh, em không nói như bây giờ đâu. Thì sau đó là cô hiệu phó với lại cô quốc phòng này dạy lớp khác nha. Hai người nhìn nhau, có hai người cười mặt em cười khinh luôn mọi người, cười gì nữa. Rất là láo luôn. Trời ơi sao mà đáng ghét quá vậy. Thì sau đó em cũng khóc nhiều đó, em gọi cho ba em, xong em gọi ba ơi con bị như này bị nọ. Xong rồi ba kêu là thôi có gì từ từ về nhà nói chuyện. Rồi em tin tưởng ba em vậy thôi, sau đó về nhà ba em chửi em. Trời ơi. Gì vậy trời? Ba em kêu là tại mày khác biệt, tại mày khác thường mày mới bị như vậy. Này giống kiểu victim blaming rõ ràng đúng không mọi người. Em biết là chuyện này kiểu hai phía đều có bị sai. Em xài điện thoại trong giờ và có lại xúc phạm giới tính của em tức á. Em nói với ba là con không tin tưởng ba là ba của con luôn á. Sau này ba vô phòng em khóa cửa lại, em khóc tí. Nhưng mọi người đích bự chứ không có ngu. Đây nghe chuyện buồn. Mình sẽ nhờ cái sức mạnh của truyền thông. Em đăng quay bài post lên mạng luôn. Thì bạn em kêu á ê nè em, cái boss của mày viral rồi, lên 3.000 like rồi kìa. 3.000 đúng không, trong 1 tiếng 2 tiếng gì á. Ồ hóa là mọi người thương mình. Em vẫn đang đi học, em tưởng là mọi gì số 3 không mọi người ơi. Em vẫn xuống phòng hiệu phó, không em xuống phòng đoàn. Đang gặp cô hiệu phó em nói chuyện. Thì em với cô hiệu phó nói chuyện với nhau. Em còn giữ đạn dâm, cô còn nói chuyện đó luôn. Cô đạn dâm đó hình như 9 phút lận. Đầy sự giả tạo em trọng. Em thề luôn, hồi đầu là em bắt đầu câu chuyện với cô á. Em xin lỗi cô trước. Em xin lỗi cô vì em đã để cô bị mọi người xúc phạm, bị chỉ trích. Và em cũng mong cô gửi lại xin lỗi cho em, bởi vì cô đã nói gì đó về giới tính của em. Nhưng mọi người mọi người biết cô nói không? Cô nói là cô sẽ xin lỗi nếu như cô sai.
Tức là vẫn không chấp nhận là cô sai luôn, là cô vẫn cho là cô đúng. Cô kêu em không đúng với tính đi, là cô kêu đùa. Cô kêu là do chúng ta chưa thân thiết, do khoảng cách của chúng ta quá xa, chúng ta chưa đủ thân thiết để biết được đó là câu đùa với nhau, nên là em đã bị hiểu lầm. Cô không mang ý chị thiện, cô chỉ muốn chơi vui thôi. Không, chơi vui mà gọi cho phụ huynh rồi tùm lum la nha, gọi cho giáo viên rồi nữa. Rồi cô kêu là em đẩy câu chuyện đi quá xa rồi, thật ra câu chuyện không có ở đấy đâu, cô không kỳ thị em, cô chỉ đi chơi đùa thôi. Trời, em nghe xong cũng rất là sốc, em cũng không tin là giáo viên lại có thể đùa cái đấy với học sinh nữa. Thì sau đó là sau đó thì cô hiệu phó xin phép kiểu về trước, tại cô có chuyện. Mà mọi người ơi, em mới nhắc cô hiệu phó nói xin lỗi em, giờ cô phải về trước tại cô không chịu nổi nữa. Em không biết cô chịu cái gì luôn, chịu đấm vào em hả? Sau cái cuộc nói chuyện đó em cũng hiểu là hóa ra là cô kêu đùa mà em không thấy đùa vui chỗ nào hết. Nhưng mà nói chung là về thì bạn bè em vẫn kiểu bổ về cho em, vẫn an ủi em. Thì em tất nhiên bị bắt xóa bài rồi, tại tất nhiên là trường muốn dập cái vụ này, trường cũng muốn kiểu truyền thông dính tới, nhưng mà mọi người trễ rồi, trường khác biết hết rồi, cả trường biết hết nguyên vụ này rồi, cả trường bên em luôn. Trời ơi, thời của Nem Phạm Đức Bự tới rồi. Nhưng mà sau cái buổi chiều hôm đó em không dám về nhà, em sợ bị bố chửi lắm. Ở trên trường em có mọi người đó, mọi người kêu là thôi cứ gì về nhà đi, cái gì mày bị đuổi, cái gì qua nhà ta cho mày ngủ nè, kiểu lớp ai cũng bên em hết. Mày đáng Nó thương quá vậy. Em nhận ra là Phan, mẹ của Nem Phạm Đức Bự đâu phải dạng vừa ta, cũng có hệ rộng mà mắc gì phải sợ. Cùng cuối tuần đó luôn xảy ra chuyện đó thì họp phụ huynh, má em lên, má em xử bả Tới số trời vui của mọi người. Má em hơi phân xì, mặt đeo kính đen, để đeo kính đen lên bên họa cho mọi người nghe, đeo kính đen. Sao mặc nguyên cái đồ đen luôn, kiểu lên solo vậy rất là vui. Người phó mặt rất hốt hoảng nhìn thầy hiệu trưởng, xong hai người cùng với phó hiệu trưởng nói chuyện. Em biết mẹ em làm cái gì trong trọng mà kiểu bác mẹ em nhiều có quyền lực gì đó rất là ghê, chắc mẹ em dùng đạn giam của em nữa. Thì em bánh tráng, xong cái mẹ em hối em vô, xong em thấy cảnh tượng rất là vui nhộn. Mọi người cô hiệu phó cầm hai cái bông bằng hai tay, vướng vào mặt xuống, không nói gì hết, đưa cho em. Sau cái hiệu trưởng thay mặt cả trường, cô hiệu phó xin lỗi em. Wow, có một sự quyền lực ở đây. Người mẹ quyền lực của năm. Cô hiệu phó bại trận mọi người. Cú thắng vẻ vang đầu đời của Nem Phạm Đức Bự. Tụi anh á thì tụi anh thật là may mắn khi là lúc mà đi học thì rất là có nhiều thầy cô support, nhất là một cái cô gọi là cô dạy văn ở năm lớp 12 á. Lúc mà anh còn nghĩ là cô dạy văn thì thường người ta sẽ là cổ hủ á, theo mấy cái mà anh từng biết và từng học. Không ngờ cái cô dạy văn nó cũng đúng vui luôn nha. Cô rủ anh lúc mà đi học thêm mà cô còn hay kể là bộ nói với bộ nó đúng vui luôn, đúng là Quân sẽ chở anh đi học thêm về và chở anh đi học thêm đó. Nói chung là Quân đưa đi đưa về vậy đó. Xong cái cổ cứ nhìn ra cái cô kêu ủa Quân tới chưa con. Cô đáng yêu, thực support luôn nha. Xong cô hay chọc tụi anh nữa. Mà qua đó cho nên tụi anh thấy được là kiểu như là nếu mà một bộ phận giáo viên mà đứng theo phe mình đó, mình cũng có yên tâm được đó, rồi mình cũng vui, mình tự tin. Chứ anh thì lúc đó anh vẫn có suy nghĩ giống như bây giờ là trong cái giáo dục á thì thường là người ta sẽ không chấp nhận 100%, đặc biệt là giáo viên. Đó thì anh lại thấy cái cô Văn cô chấp nhận mình thì mình bắt đầu suy nghĩ là cái đó chắc cũng không hẳn đâu ha. Em cũng nghĩ là những cái bạn mà thuộc mà cộng đồng LGBT á, là cũng nên làm như vậy giống em để kiểu như được tôn trọng không? Em nghĩ là mỗi người sẽ mỗi khác, mỗi người sẽ có mỗi cách khác nhau. Cách của em là nhờ vào truyền thông và dư luận và kiểu mọi người xung quanh nữa thì mới làm được cái chuyện này. Chứ lỡ đâu một bạn khác bị giống em mà kiểu gia đình không ủng hộ, bạn bè qua lưng thôi, em cũng kiểu rất là kiểu bức xúc cho bạn ấy, kiểu biết đâu bạn ấy chỉ có thể chịu đựng được thì sao hay gì đó. Nói chung là theo em thì làm gì làm mình phải bình tĩnh đã, đừng có lên chổi nhiều quá. Mình phải làm gì mình phải bình tĩnh để mình kêu gọi sự giúp đỡ. Em thấy kiểu tính chúng ta kiểu chia sẻ câu chuyện của mình lên để kiểu nhiều người đồng cảm thì họ sẽ giúp đỡ mình. Rồi bây giờ thì sẽ đến với những inbox của hai bức thư mà hai bạn vừa mới gửi tới cho chương trình, để chương trình lọc ra cho phù hợp với chủ đề ngày hôm nay. Thì bức thư đầu tiên là xin mời Minh Quân, Mi1 đọc bức thư ấy. Trong bức thư đầu tiên là nói là em đến từ một tỉnh nằm giữa miền Trung và Bắc. Nói vậy thôi thì anh cũng biết là ở đấy họ gia giáo đến mức như thế nào. So với BD ở trong Nam, em nghĩ em phải được gọi là kín đáo. Nhưng so với con trai ở đây thì 10 người nhìn cũng phải 7-8 người biết em BD. Người lớn ở đây xem đó là một loại bệnh. Giáo viên của em cũng không ngoại lệ. Cô ấy bảo mẹ em dẫn em đi khám bác sĩ để chữa bệnh BD. Bệnh BD nha mọi người. Bệnh BD. Đến nay em đã đi bác sĩ tâm lý được 2 lần rồi, không bị ảnh hưởng gì về thể xác.
nhưng tinh thần em chán nản quá anh à. Chẳng hiểu mọi người đang xem em là cái gì nữa, chỉ mong ngày vào đại học thật sớm để xa nhà. Tội nghiệp quá. Bạn này bảo là bạn nằm ở miền giữa miền Trung với miền Bắc. Mà em cũng nghe nói là mấy bạn ở Hà Nội nói kiểu như là có mấy bạn kêu là cũng thoáng, nhưng mà kiểu không có thoáng như ở miền Nam mình, nó vẫn còn hơi khó chịu á. Mình thấy nó vẫn còn khá là kiểu cổ hủ, cái việc này nó vẫn chưa có được chấp nhận lắm ấy. Mình thấy nó khá là gay gắt ở đấy. Nhà chỗ bạn ngõ mà vẫn có giữ cái tư tưởng kiểu như vậy thì kiểu rất là khó để mọi người xung quanh chấp nhận, bởi vì tư tưởng này nó ăn sâu vào tiềm thức của mọi người rồi, rất là khó. Chỉ bằng cách là kiểu giờ bạn cứ việc kiểu tự lập để bạn come out thì nó sẽ dễ hơn. Với lại hơn để bây giờ em nghĩ là nếu bạn ấy muốn kiểu lên đại học thật là sớm, kiểu thấy hơn cuộc sống này thì em cũng tôn trọng quyết định bạn ấy, bởi vì bạn ấy muốn sống cuộc sống mình muốn thì đó là tiền của bạn ấy mà. Xung quanh lỡ như vậy rồi thì mình cũng hiện tại bây giờ mình đang còn nhỏ nữa và mình cũng chưa có gì nữa, thì mình khó khuyên bảo ai bất cứ một điều gì hết, mặc dù cho dù nó là một cái điều rất là hiển nhiên, chứ huống chi là đây là một trường hợp rất là khó so với họ. Thì cái mà anh nghĩ là em nên làm đó chính là em phải học cho thật là giỏi, hoặc là sau đó để em đi học đại học ở một thành phố hoặc là ở đâu đó, nhưng mà ý là mình tới mình tiếp cận hơn để mình thành công, xong sau đó là mình quay lại, mình khi mà mình thành công rồi mình mới truyền đạt, mình mới nói được cho họ biết được là tôi vậy và tôi vẫn thành công, và cái điều này nó không hề xấu thì tôi vẫn sẽ thành công. Tới lá thư tiếp theo thì là cái này sẽ phù hợp hơn nhất là khi Nam đọc cái lá thư này. Thì bây giờ mình sẽ đọc cái lá thư thứ hai này cho mọi người nghe nha. Một con bóng mén như em cũng muốn chia sẻ chút câu chuyện của mình. Ở chỗ của em vấn đề kỳ thị LGBT vẫn còn rất là nặng đến mức có thể chỉ nói là đi ra đường thì cảm giác chẳng có thằng BD nào vì ai cũng ráng giấu á. Vì họ em ngày xưa khi vào Sài Gòn học, gia đình em cũng chẳng dặn gì ngoài câu vào đó đừng chơi với BD nha con, ghê lắm. Nhưng mà em, một con bóng từ thỏm mầm non thì luôn mặc kệ cuộc đời. Và vâng, em đã bị thầy chủ nhiệm chèn ép suốt 3 năm cấp 3. Ông ấy bảo em không giống một con người. Ủa chứ lại gì trời. Lần đó ông này tiếp tục miệt thị BD giữa lớp, bảo BD không giống con người vì con người phải sinh con. Xem nói, ủa em thấy thầy cũng là con người mà sao thầy chưa có con. Lúc đó ổng tức điên lên và ổng ghi tên em một số đầu bài và nói là nói lên thầy cô. Em nói em là thằng Kiểm khá nhưng tới giờ em vẫn hay vì là ổng bẻ mặt. Bravo, tuyệt vời quá. Mình nói chung là bạn rất là hả hê về hành động của mình, bởi vì cảm thấy kiểu trong bẻ mặt á, như mình đã từng bị trong lớp về là BD. Rồi em nói gì về bức thư thì em thấy nó tuyệt vời, rồi em thấy bạn ấy hành động như vậy cũng đúng mà, kiểu là nói vậy với thầy cô thì hơi mất dạy tí, nhưng mà em vẫn thấy nó đúng, bởi vì như vậy là thầy cô xúc phạm mình trước, rồi đảng công thì thôi. Tự nhiên không tôn trọng người ta, bắt mình tôn trọng lại sao được. Thấy là sao ta, đã là thầy cô mà còn như vậy nữa thì là quá là không nên làm tấm gương xấu cho mọi người bắt chước theo, và cũng là một cái tiếng nói là chống lại rồi còn gì nữa, là một tiếng nói là không đồng ý. Cho nên là điều này không nên xảy ra ở môi trường học đường, trời ơi, nhất là ở thầy cô. Nãy trong bức thư ấy có một đoạn là thầy giáo kêu là bên đây không phải là con người ấy, thì mình thấy mình cũng không đồng tình với việc này. Mọi người ý là ai sinh ra thì cũng chả là con người, ai sinh ra có thể là gay, người ta thích nam đi, nhưng mà trong thể xác người ta vẫn là nam mà, thì người ta vẫn là trai là gái, người ta vẫn là con người chứ đâu phải là cứ BD thì là được xem là một cái gì đấy nó tội lỗi, nó sai trái đâu mọi người. Ý là người ta vẫn là con người, thậm chí có những người nha, người ta là BD, người ta là gay nhưng mà người ta vẫn có thể làm việc như là một người bình thường, mà người ta vẫn có thể kiếm tiền, người ta vẫn có thể nuôi sống, thậm chí người ta muốn có con, người ta vẫn có thể nhận con nuôi về. Những cái người mà không nuôi được con của họ, người ta đem con họ vô cô nhi viện, thì những người thuộc về LGBT người ta muốn có con thì người ta vẫn có thể đến cô nhi viện để người ta nhận những đứa con đó về, xong người ta nuôi như bình thường mà. Ý là thấy cái thầy này trong bức thư này nói chuyện vậy là mình thấy nó không được, nói chung là thế. Và hôm nay tụi anh cảm ơn Nam Phạm đã đến đây và tham gia chương trình này cùng tụi anh nha. Cảm ơn em. Ok, vậy là còn những bức thư khác thì chúng ta sẽ cùng đọc trong những series Gay Story. Và mọi người ơi, hãy follow và subscribe kênh của Naki Official. Và mọi người hãy gửi thư đến cho chương trình cùng với chủ đề của những tập tiếp theo nha. Bye bye mọi người. Và chào tạm biệt. Bye bye. Trong cuộc đời anh thì anh từng thích rất nhiều bạn thân của anh, thì mẹ anh mới nói là sao mày không bình thường đi, mày cứ chọn vậy chi cho khổ á. Thì anh mới kêu á là người có học thức không ai mà người ta chọn cái gì để làm khổ mình hết.
lần đầu tiên nghe cũng hơi sốc quá, kiểu như lần đầu tiên em nghe thấy cái trường hợp như vậy luôn. Con gái hiện đại không ngần ngại bao cao su đó nghe.